Hello các bạn, mình là Dương và đây là vlog chia sẻ về chuyến đi Seoul của mình. Đã lâu nhiều năm thì mình không có đi đâu ra khỏi Đông Nam Á, cho nên là mình rất háo hức về chuyến đi lần này. Mình quyết định thu cái tập này từ trước khi bắt đầu chuyến đi. Do đó là phút này chưa có tấm hình nào của Hàn Quốc thôi nha. Mình vẫn đang ở Sài Gòn. Chủ yếu là mình muốn chia sẻ một vài điều về quá trình chuẩn bị cho chuyến đi. Các bạn nào quan tâm thì cùng theo dõi nha. Mình có visa du lịch Hàn Quốc khoảng hơn 1 tháng trước ngày dự định đi. Đây cũng là bước đầu tiên và thực ra là bước quan trọng nhất để đến được với Hàn Quốc. Cái đoạn mà mình làm visa cũng hơi cực hơn so với đa số bạn bè của mình mà làm văn phòng đó nha. Tại vì mình làm tự do mà lại muốn xin visa multiple trong 5 năm, cho nên phải chứng minh đủ thứ. Chạy tới chạy lui cũng mấy bận mới xong được bộ hồ sơ. Bạn nào làm tự do và chưa đi Hàn thì chắc cũng quan tâm về hồ sơ đúng không? Nói chung bạn lên website của lãnh sự Hàn Quốc thì họ có liệt kê rất chi tiết những tài liệu gì bạn cần nộp cho loại visa mà bạn muốn xin. Hồ sơ họ yêu cầu thực ra cũng đơn giản thôi à. Tuy nhiên có nhiều thứ bạn khai trong tờ đơn thì cần bạn phải kèm thêm một số giấy tờ khác để chứng minh cho điều bạn khai. Ví dụ đơn giản như là mình làm cho bản tự do thì không có bảng lương như những người làm văn phòng. Do đó mình cần photocopy một số hợp đồng quan trọng đi chung với sao kê các giao dịch trong tài khoản ngân hàng của mình để cái người mà xác duyệt hồ sơ họ thấy được phần nào mức thu nhập của mình. Thực tế ra nếu bạn quá bận rộn để tìm hiểu thì bạn nên nhờ một đơn vị tư vấn visa du lịch. Họ sẽ xem hồ sơ của bạn rồi có những cái gợi ý giúp cho hồ sơ của bạn mạnh lên, tăng khả năng được cấp visa hơn. Cái lý do mà mình quyết tâm làm visa multiple trong 5 năm là vì mình xác định một chuyến đi không thể biết được nhiều về đất nước Hàn Quốc. Và dù là chưa tới được Seoul luôn mà mình đã mơ mộng có dịp sẽ đi một chuyến riêng tới Busan rồi. Mà trộm vía nha, chắc trong 5 năm cũng kịp để dành tiền quay lại Hàn mà ha. Thực sự làm xong cái hồ sơ xin visa là mình ước gì người Việt Nam mình đi du lịch xin visa này kia đỡ cực hơn á. Cái hôm mà nhận thông báo đậu visa là mình book vé máy bay với khách sạn liền. Trong lúc chờ kết quả visa là mình đã nghiên cứu chuyến bay và chấm sơ sơ khách sạn từ trước rồi. Thành ra là lúc book mình làm lẹ lắm. Nói về chọn khách sạn dĩ nhiên là ai cũng muốn ở khu trung tâm cho tiện đi lại. Nhưng mà ngân sách của mình cũng thấp. Thành ra mình chọn khách sạn ở hơi xa trung tâm một chút cũng không sao. Ưu tiên lúc này là phải gần trạm tàu điện nhất có thể để đỡ phải đi bộ quá nhiều. Còn mà đã lên tàu điện thì nó chạy vào trung tâm hay các điểm tham quan chắc cũng nhanh à. Xong cái phần thủ tục visa rồi booking máy bay và khách sạn là mình thấy nhẹ nhõm hẳn luôn á. Sau đó thì mình cứ thong thả lên các Facebook group về du lịch Hàn, rồi nằm xem vlog về Seoul trên YouTube. Có rất là nhiều luồng thông tin khác nhau, nhưng mà càng tìm hiểu thì mình không những không thấy mệt như lúc làm giấy tờ mà mình lại càng thấy hứng thú cho chuyến đi hơn. Nhiều khi mình nghĩ những lúc ngồi nghiên cứu về điểm đến như vậy mình đã phần nào du lịch về nơi đó trong trí tưởng tượng của mình rồi. Chắc có lẽ vì vậy mà mình vẫn thấy thích đi du lịch tự túc hơn đó các bạn. Sau khi mà tra cứu nhiều nguồn cũng như là xem ở trên bản đồ Google Maps trước thì mình đã tổng hợp ra được một cái bảng biểu như vậy. Cái bảng này thì mình có lưu ở trên đám mây để có thể truy cập dễ dàng trong quá trình du lịch. Trước đây thì mình có thói quen là lên kế hoạch chi tiết cho từng ngày, giống y như là đi tour vậy đó. Nhưng mà bây giờ thì mình chỉ lên một cái bucket list như vậy thôi, có thể tạm gọi là danh sách những điểm mình quan tâm. Trong cái danh sách này thì mình ghi chú tên những cái điểm đến. Nó thuộc cái khu vực nào trong thành phố và quan trọng nhất là có cái trạm tàu điện nào ở gần đó. Mình cũng dùng cái con kênh nhân tạo Cheonggyecheon và sông Hàn để làm hai cái mốc phân chia khu vực ra cho dễ hình dung sơ sơ mà không cần phải xem bản đồ, coi như là một kiểu mental map. Còn lại thì tới ngày du lịch mình sẽ tùy tình hình sức khỏe và tâm trạng, tùy cơ ứng biến mà quyết định sẽ đi đâu thôi. Và đây sẽ là tấm ảnh chính thức đầu tiên trong chuyến Seoul Photo Trip của mình lần này. Trong thời gian này mặc dù vừa hồi hộp vừa háo hức chờ tới ngày được khởi hành thì mình vẫn phải lo cái công việc chính để kiếm sống của mình, đó là chụp ảnh và chỉnh sửa ảnh cho khách. Một số job quan trọng và có khối lượng hơi lớn thì mình sẽ tự lên tiến độ, thỏa thuận trước với khách để bản thân mình kịp hoàn tất trước chuyến đi. Mình chắc chắn là không có muốn mang theo cái công việc trong khi đi du lịch rồi đó. Nói là chuẩn bị sức khỏe cho chuyến đi thì nghe hơi quá, tại cũng không phải trèo đèo lội suối gì, nhưng mà mình cũng có chú ý thay đổi bài tập chút xíu khi đi gym trong thời gian này.
Cụ thể hơn á, là dành thêm thời gian cho việc đi bộ. Theo thói quen hàng ngày á, thì mình không có đi bộ nhiều, chủ yếu loanh quanh ở studio, rồi đi đâu thì cũng đi xe máy rồi. Nên giờ chịu khó mỗi buổi đi bộ thêm chút, tối thiểu khoảng 1-2 km gì đó. Mình đã đắn đo rất là nhiều về việc có nên là cầm máy ảnh đi trong chuyến du lịch lần này hay không. Bởi vì nói thì du lịch mà, thì đi càng gọn nhẹ thì càng sung sướng rồi. Nhưng mà mình cũng có cái sở thích chụp hình nữa. Và vì cái sở thích đó mà đôi khi mình cũng phải hy sinh một chút thoải mái trong lúc mà đi du lịch chỗ này chỗ kia. Nói cụ thể hơn đi ha, thì lần này mình dự định mang cái combo máy ảnh và ống kính như vậy. Thì ngay lúc này mình cầm đó mình cũng không thấy nặng gì đâu. Nhưng mà cũng một cái máy này đó nha, mà cầm trên tay hay là bỏ vào giỏ đeo á, đi bộ cả buổi á, thì một hồi mình sẽ thấy nó nặng đáng kể. Thực sự ra mà nói á, với cái nhu cầu mà chụp hay là quay lại một vài khoảnh khắc đẹp rồi chia sẻ lên mạng xã hội để khoe với lại bạn bè với lại người nhà á, thì là mình đã rất là hài lòng với cái điện thoại của mình rồi. Nhưng mà hình như là cái nghiệp cầm máy nó theo mình nặng quá rồi, cho nên là mình sợ là khi mà đi du lịch mình thấy nhiều cái hay cái đẹp quá, mà lúc đó không có cái máy ảnh ở trong tay để chụp lại á, thì mình lại cắn rứt lương tâm. Hiện giờ theo kế hoạch thì chỉ còn vài ngày nữa thôi là mình sẽ khởi hành. Tạm thời mình thu xếp gần xong công việc cho khách rồi. Nói chung mấy nay thức khuya nhiều, cái mặt cũng hơi ghê, thành ra giờ phải tranh thủ chạy ra nhờ bạn hớt tóc quen tuốt lại nhan sắc cho mình chút xíu. Giờ mình tạm ngưng quay vlog để xếp đồ xíu nha mấy bạn. Thật sự là mong mọi chuyện sẽ suôn sẻ để mình có một chuyến đi trọn vẹn và có nhiều hình đẹp. Hẹn gặp lại các bạn ở tập tiếp theo nha. With my big homie solo, standing still ain't better than slow mo. Favorite ain't fair, we live a blessed life.